mừng mùa xuân sang hương gió đưa về trên muôn lối cánh chim xa cùng chuẩn bị đón mừng Tết Nguyên Đán xuân nhâm dần trở về lại quê hương đất nước chúng ta, cũng là ngày vía Đức Phật Di Lặc vào ngày 1 tháng Giêng. Tôi và chư tăng tranh thủ lên thăm ban khổ tử cũng như cả khổ nghèo thì có mong qua gọi là cái đạo tình gửi đến để chung vui với các đạo hữu trong dịp xuân về Tết tới. Tôi thành tâm cầu nguyện chư Phật gia hộ cho ban hộ từ cũng như toàn thể đạo hữu một năm mới thân tâm an lạc, làm sự cát tường như ý, gia đình thân quyến thân vị được nhiều may mắn an vui. Một lần nữa mong qua thì cứ thơ thơ để mà gọi trong cái tình cảm của chúng tôi gửi đến tất cả quý vị, ông quý vị hoan hỷ dần đến đây những cái đạo tình sâu sắc nhất của tôi và chư tăng cùng ban hộ từ niệm Phật đường Bình Thành. Xin cảm ơn tất cả quý đạo hữu. Nam mô A Di Đà. Ngày xuân reo vang tưng bừng trên thế gian chúng sinh vui mừng đón xuân về tràn ngập ánh dương reo niềm tin muôn hương. Kìa lộc non xanh tươi trên cành hương đắm say gió đưa thơm lành đóa mai vàng nở bên lá xanh thấp thoáng đưa sau mình trái tim đang nhịp nhàng đạo vàng từ bi đời đời soi sáng trên khắp trần gian ý xuân thiết tha bên ngàn hoa ước mơ bốn phương vui trang hòa mùa thanh bình một nguồn hạnh phúc ấm no dài lâu đẹp tình yêu thương trong bao lòng bên khói nghi ngút đưa mơ màng ngát hương xuân từ bi khắp nơi chúc xuân tươi muôn đời nhạc ngày xuân reo vang từng bừng trên thế gian chúng sinh vui mừng đón xuân về tràn ngập ánh dương reo niềm tin muôn hương. Kìa lộc non xanh tươi trên cành hương đắm say gió đưa thơm lành đóa mai vàng nở bên lá xanh thấp thoáng đưa sau mình trên khắp trần gian
ca quý mê. Trong việc dựng lao tình đức. Hôm nay nhân chuẩn bị đón mừng xuân mới. Tết nhân dân cổ truyền dân tộc. Tôi và chư tăng chùa Thiên Minh cũng như các Phật tử về đây thăm quý mê. Con thì mong qua gửi đến quý mê gọi là chia vui trong dịp chuẩn bị đón xuân về. Cầu Phật gia hộ cho các mê được sức khỏe an vui. Nam mô A Di Đà Phật. Tươi đẹp nắng xuân ấm áp êm dịu lòng người, người an vui khi xuân đến, nắng xuân tỏa sắc hiền hòa, trí tuệ nở hoa, nắng xuân khởi sắc tỏa lan ánh vàng, nắng xuân giải thoát đạo điên luận phương hướng, hãy nhìn gió anh vàng tỏa rạng nắng xuân.